Liệu thế hệ của chúng ta, thế hệ của tôi đang nói ở đây và thế hệ của rất nhiều bạn, có thể là những người trẻ hơn hoặc chỉ hơn tôi 1-2 tuổi, có thể chứng kiến Việt Nam trở thành một nước giàu hay không? Nó giống như cái cách nhiều thế hệ người Hàn Quốc, người Singapore đã từng là người của những nước nghèo, nhưng rồi sau đó họ trở thành một nước phát triển và thu nhập cao. Liệu Việt Nam có thể trở thành một nước giàu trước khi dân số già đi, hay sẽ bị kẹt trong cái được gọi là bẫy thu nhập trung bình? Bẫy thu nhập trung bình là một cụm từ mà chúng ta được nghe khá nhiều trên các phương tiện truyền thông. Tại sao thu nhập mà cũng có bẫy? Trước hết chúng ta cần hiểu bẫy thu nhập trung bình là gì. Nói đơn giản, nó giống như một cái hố lớn mà nhiều nước rơi vào, một cái bẫy mà nhiều nước rơi vào. Những nước này không còn nghèo nữa, đã có đủ tiền để sống thoải mái hơn, nhưng lại cũng không thể leo lên để trở thành một nước giàu có. Ví dụ, một đất nước bắt đầu nghèo, thu nhập bình quân đầu người chỉ vài trăm đô la một năm. Sau đó thì họ đã khấm khá lên khá dễ dàng. Lúc này quá trình kiếm tiền rất ổn, bởi vì chỉ cần mở cửa thu hút đầu tư nước ngoài, bởi trước đây chưa từng mở cửa. Chỉ cần làm hàng xuất khẩu, tận dụng lao động giá rẻ, bởi vì rất nhiều lao động. Chỉ cần xây đường, làm nhà máy, khai khoáng, bởi vì những thứ này chưa làm hoặc có sẵn. Từ đây thì thu nhập sẽ tăng nhanh, từ nghèo sẽ nhảy lên mức trung bình. Nhưng khi đã đến mức trung bình thì mọi chuyện lại trở nên khó hơn. Bởi vì lợi thế lao động giá rẻ không còn nữa do lương đã tăng. Kỹ năng, công nghệ lại chưa đủ để cạnh tranh với các nước giàu. Rồi chi phí sản xuất lại cao nhưng mà năng suất vẫn thấp. Nền kinh tế từ lúc này mới phát triển chậm lại. Thu nhập thì gần như là dậm chân ở mức trung bình nhiều năm, không vượt nổi lên trở thành một nước nào đó giàu có. Và đó chính là bẫy thu nhập trung bình. Nó giống như bạn là một học sinh trung bình ở trong lớp. Bạn không còn bị điểm kém, bạn vẫn lên lớp bình thường. Nhưng để trở thành học sinh giỏi thì bạn phải học hành chăm chỉ, tìm cách để học mới và học nhiều hơn. Nếu cứ lơ là, bạn sẽ mãi chỉ ở mức trung bình. Thì thu nhập của các nước cũng như vậy, kinh tế các nước phát triển cũng như vậy. Theo cách chia của Ngân hàng Thế giới, các nước được chia thành 4 nhóm dựa trên số tiền trung bình mỗi người kiếm được trong một năm. Và 4 nhóm này đó là nhóm thu nhập thấp, nhóm thu nhập trung bình thấp, nhóm thu nhập trung bình cao và nhóm thu nhập cao. Việt Nam có thu nhập trung bình khoảng từ 4.700 cho đến 4.800 đô la Mỹ một người một năm, tính đến năm 2025. Nói chung là mức này theo xếp hạng của Ngân hàng Thế giới thì trên mức trung bình thấp một chút và ở những cột đầu tiên của mức trung bình cao. Song dù là trung bình thấp hay trung bình cao thì vẫn có cái chữ trung bình ở trong đó. Mục tiêu của Việt Nam là đến năm 2030, rất nhanh thôi. Mỗi người sẽ có thu nhập trung bình 7.500 đô một năm. Và đến năm 2045 đạt mức 13.000 đô la một năm để trở thành một nước giàu. Nếu êm xuôi thì mình đang nghỉ hưu ở mức này rồi. Một mục tiêu rất đẹp, nhưng để làm được, chúng ta phải vượt qua cái bẫy thu nhập trung bình. Nhiều nước như là Malaysia hay Thái Lan đã bị kẹt, đã bị mắc ở cái bẫy thu nhập trung bình này hàng chục năm. Vậy Việt Nam làm gì để tránh bẫy thu nhập trung bình? Một cách nói khác là chúng ta sợ rằng Việt Nam làm gì để tránh việc chưa giàu đã già. Hãy nói từng yếu tố một. Giàu thì chắc chắn là chưa với những con số mà chúng ta đã đề cập ở trên. Vẫn chỉ ở mức trung bình mà thôi. Thế còn Việt Nam đã già hay chưa? Hiện tại, tức là thời điểm video này xuất bản năm 2025, Việt Nam đang ở thời kỳ dân số vàng, nghĩa là phần lớn dân số ở độ tuổi lao động. Đây là lực lượng trẻ, khỏe, giúp kinh tế nước ta phát triển mạnh trong những năm gần đây. Nhưng mọi thứ đang thay đổi. Người trẻ thì sinh ít con hơn, chỉ khoảng 2 con mỗi gia đình. Thậm chí ở những thành phố lớn như là Hà Nội hay thành phố Hồ Chí Minh thì mức sinh còn thấp hơn nữa. Người Việt Nam cũng đang ngày càng sống thọ hơn. Thế nên số người già đang tăng lên. Số người trên 65 tuổi hiện chiếm từ khoảng 6 đến 7% dân số của Việt Nam. Và nếu cứ để ít như thế này, cứ với đà này, Việt Nam sẽ chính thức bước vào giai đoạn già hóa dân số, nghĩa là số người trên 65 tuổi chiếm hơn 7%. Và giai đoạn này đến rất nhanh thôi, chỉ khoảng vài ba năm nữa. Sau đó thì còn nhanh hơn nữa, đến khoảng năm 2040, nước ta sẽ trở thành một nước có dân số già khi người già chiếm đến 14%. Nghe thì còn xa, nhưng cái tốc độ già hóa dân số ở Việt Nam thì rất nhanh. Chỉ mất hơn 20 năm nữa, Việt Nam có thể trở thành một đất nước già như Nhật Bản. So với Nhật Bản hay Hàn Quốc thì hiện tại Việt Nam vẫn trẻ hơn nhiều. Nhưng Nhật Bản hay là Hàn Quốc, họ đã có nhiều thời gian để chuẩn bị và họ đã giàu rồi. Còn Việt Nam thì không còn nhiều thời gian nữa. Mà dân số già thì sao? Dân số già thì rất vất vả, tiền đâu mà chi. Người già nhiều hơn, chi phí cho lương hưu, cho bệnh viện, cho chăm sóc y tế sẽ tăng vọt. Và một câu hỏi nữa được đặt ra là ai sẽ chăm người già? Truyền thống người Việt Nam chúng ta là con cháu chăm ông bà, chăm bố mẹ. Nhưng bây giờ gia đình nhỏ hơn, nhiều người đi làm xa, viện dưỡng lão thì chưa có nhiều, mà có thì cũng rất đắt.
nên chăm sóc người già vẫn là một bài toán khó. Thế nên sợ nhất là dân số già. Đó là câu chuyện của tương lai, còn hiện tại thì chúng ta vẫn còn cơ hội để ghi bàn thắng kinh tế. Bởi vì hiện tại chúng ta vẫn đang trong giai đoạn dân số vàng. Và đây tiếp tục là một trong những điểm mạnh nhất của Việt Nam bây giờ. Vẫn còn rất nhiều người trẻ sẵn sàng làm việc. Những con số đã chỉ ra rằng hiện tại Việt Nam có khoảng 70% dân số, tức là hơn 70 triệu người, đang ở độ tuổi lao động. Độ tuổi được tính là từ 15 cho đến 64 tuổi. Số người cần chăm sóc như trẻ em và người già thì ít hơn. Và đây là một cơ hội lớn để Việt Nam phát triển kinh tế. Vì chúng ta có một đội quân trẻ, khỏe, năng động, sẵn sàng cày để mà làm ra tiền. Nó giống như là trong môn bóng đá chẳng hạn. Bạn có một đội hình gồm toàn những cầu thủ trẻ, khỏe, đầy năng lượng, chạy rất hăng. Đây là lúc để bạn tung hoành trên sân, ghi thật nhiều bàn thắng trước khi bạn mệt mỏi và nhỡ đâu có thủng lưới 1-2 bàn. Hàn Quốc, Nhật Bản, Singapore, Đài Loan đều đã tận dụng được giai đoạn này để trở nên giàu có. Còn nếu không tranh thủ thời gian này để làm ra thật nhiều tiền thì sau này sẽ rất khó để chăm lo cho hàng triệu người già. Ví dụ, năm 2025, hãy nghĩ về anh Thanh, 36 tuổi, đang làm bình luận viên ở Hà Nội. Anh đang ở độ tuổi vàng, làm việc chăm chỉ, nuôi vợ chăm con và tiết kiệm được tiền. Nhưng mà 30 năm nữa thì anh này sẽ 66 tuổi. Anh này sẽ cần lương hưu, sẽ phải đi khám bệnh thường xuyên và có thể cần người chăm sóc. Nếu Việt Nam không xây dựng được một nền kinh tế mạnh ngay từ bây giờ, không giàu ngay từ bây giờ, thì sẽ rất khó để hỗ trợ hàng triệu người như anh Thanh. Và để những anh như là anh Thanh sướng hơn khi về già thì Việt Nam sẽ cần phải làm như thế nào? Anh Thanh bây giờ sẽ phải cần làm như thế nào? Với đà này, để trở thành nước giàu vào năm 2045, chúng ta cần tăng trưởng đều đặn 7-8% mỗi năm. Nhưng với những câu chuyện như là chiến tranh thương mại, giá cả gia tăng hay là kinh tế thế giới chững lại, làm được điều này chắc chắn là không hề dễ. Người Việt Nam ta thì vẫn làm việc chăm chỉ, nhưng mà giá trị công việc tạo ra là thấp. Chăm nhưng mà vẫn chưa giàu. Ví dụ, một công nhân may áo ở Việt Nam có thể may hàng chục chiếc áo một ngày, nhưng mỗi chiếc áo chỉ bán được vài đô la. Trong khi đó một kỹ sư ở Singapore làm chip máy tính thì mỗi chip có thể trị giá đến hàng trăm đô, hàng nghìn đô, tất nhiên là không thể làm trong vòng một ngày. Hay như chúng ta hay có câu nói quen thuộc là quy ra thóc. Bao nhiêu tấn thóc của một người nông dân thì mua được một chiếc điện thoại xịn, một chiếc ô tô hay là một chiếc máy bay. Nói ra để thấy giá trị sản phẩm xuất khẩu của Việt Nam là thấp hơn rất nhiều so với những gì mà các nước phát triển đang làm. Cũng chẳng phải xa quá đâu mà ngay trong khu vực Đông Nam Á, Singapore, Malaysia thì người Việt Nam vẫn làm ra ít giá trị hơn nhiều so với họ. Bởi vì hơn 70% hàng hóa xuất khẩu của Việt Nam đến từ những công ty nước ngoài như là Samsung, như Foxconn, như là Apple. Họ sản xuất ở Việt Nam nhưng mà phần lớn tiền lãi thì chảy về nước của họ. Doanh nghiệp của Việt Nam thì giống như những người làm thuê, làm việc đơn giản như là lắp ráp, may vá hoặc là cung cấp những cái thứ phụ trợ. Nó không có nhiều giá trị. Điều này giống như bạn làm việc chăm chỉ cho một công ty lớn, bạn là một nhân viên xuất sắc nhưng bạn lại không học được cách tự mở công ty cho riêng mình. Một vấn đề nữa là Việt Nam có rất nhiều người trẻ nhưng mà phần lớn chưa được đào tạo để làm những việc tạo ra giá trị cao như là thiết kế chip, lập trình AI hay là sản xuất ô tô điện. Để làm một chiếc điện thoại chẳng hạn, chúng ta cần hàng ngàn kỹ sư giỏi nhưng các trường đại học của Việt Nam thì chưa đào tạo đủ và thế là chúng ta lại phải đi lắp ráp chiếc điện thoại đó thay vì sản xuất chiếc điện thoại đó ngay từ đầu. Vậy thì bài toán được đặt ra ở đây là Việt Nam liệu có thoát được bẫy thu nhập trung bình hay không? Thì hãy nhìn vào khu vực Đông Á và Đông Nam Á họ đã làm gì. Đó là Hàn Quốc, Đài Loan, Singapore và Trung Quốc. Đây có thể sẽ là bài học cho Việt Nam để chúng ta biết cách mà áp dụng công thức và học tập. Hàn Quốc chẳng hạn. Hàn Quốc vào những năm 1960 nghèo hơn cả Việt Nam thời kỳ sau chiến tranh. Mỗi người chỉ kiếm được khoảng 100 đô la một năm. Nhưng họ đã làm nên điều kỳ diệu. Trong những năm 1970, Hàn Quốc xây những nhà máy thép, tàu thủy, máy móc. Họ tận dụng người trẻ để làm việc ngày đêm. Từ những năm 1980, Hàn Quốc lại chuyển sang làm điện thoại, TV và chip máy tính. Công ty như là Samsung từng chỉ bán mì và đồ gia dụng, giờ lại là ông lớn trên toàn cầu. Hàn Quốc đầu tư mạnh vào trường học, đào tạo kỹ sư và công nhân giỏi. Nhờ vậy họ làm ra những sản phẩm có giá trị cao. Từ cuối những năm 1990, Hàn Quốc đã trở thành một nước giàu, với mỗi người có thu nhập trung bình hơn 14.000 đô la một năm. Vậy là họ đã giàu trước khi dân số già đi như bây giờ. Đài Loan cũng là một câu chuyện thú vị. Họ từng chỉ may quần áo và lắp ráp những đồ điện tử rẻ tiền, nhưng giờ lại là nơi sản xuất chip máy tính cho cả thế giới. Đài Loan xây một khu công nghệ cao nơi có các công ty công nghệ tụ họp, làm việc với các trường đại học để nghiên cứu. Công ty TSMC sản xuất chip cho iPhone, máy tính cũng ra đời từ đây. Đài Loan hỗ trợ các công ty nhỏ vay tiền, học công nghệ và bán hàng ra nước ngoài. Nhờ vậy họ có hàng ngàn công ty sáng tạo. Khi thế giới cần máy tính và điện thoại vào những năm 1980 đổ về đây, Đài Loan đã sẵn sàng để cung cấp. Singapore thì đúng là huyền thoại.
Dân số chỉ như một thành phố ở Việt Nam, không có tài nguyên gì, họ lại trở thành một nước giàu. Singapore làm trung tâm của thế giới, có cảng biển, có công nghệ, buôn bán với cả thế giới, kiếm tiền từ mọi nơi. Ở Singapore, mở công ty chỉ mất có vài giờ, quy định thì rõ ràng, không ai phải chạy giấy tờ hay là lo lót. Singapore mời gọi nhân tài từ khắp nơi, đào tạo người trẻ để làm những công việc cao cấp như là quản lý ngân hàng hay là lập trình. Trung Quốc là trường hợp gần gũi hơn với Việt Nam. Sau khi mở cửa, Trung Quốc trở thành công xưởng thế giới, sản xuất từ quần áo đến những chiếc điện thoại. Họ tận dụng người trẻ, nhà máy lớn và tiền từ nước ngoài để phát triển. Xong cái giai đoạn đấy rồi thì gần đây họ chuyển sang làm công nghệ cao như là AI, 5G và xe điện, giúp đất nước tiến đến mức gần giàu có. Vậy Việt Nam có thoát được bẫy thu nhập trung bình hay không? Câu trả lời không hề đơn giản, mà phụ thuộc vào những gì chúng ta làm, phụ thuộc vào những gì tôi và chính các bạn làm trong 10 và 15 năm nữa. Việt Nam có rất nhiều điểm mạnh. Chúng ta vẫn còn 10-15 năm nữa với đội quân lao động trẻ. Đây là lúc để học hành, để làm việc, để tích lũy tiền bạc. Việt Nam hiện tại cũng đã ký nhiều hợp đồng thương mại với những nước lớn như là Mỹ, EU, Trung Quốc, Nhật Bản, giúp bán hàng ra nước ngoài và thu hút công ty lớn đến đầu tư. Thế giới đang điên cuồng với AI, với xe điện và năng lượng xanh. Việt Nam có những công ty như là Viettel, FPT, VinFast đang đi đúng hướng. Chẳng hạn, VinFast đã sản xuất ô tô điện và bán sang cả Mỹ. Vậy, Việt Nam có thoát được bẫy thu nhập trung bình hay không? Mình tin là có. Còn câu trả lời của các bạn là như thế nào? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt từ bình luận viên Hải Thanh Story. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.